Đàm Tùng Vận, người khi không diễn xuất, đã dành 8 năm trau dồi kiến thức âm nhạc, xuất hiện trong 2 bộ phim truyền hình của CCTV và tạo dựng con đường thành công rõ ràng. Trong thời đại mà sự nổi tiếng là tối thượng, Đàm Tùng Vận chọn cách để vai diễn tự nói lên tất cả, từ việc bị chỉ trích vì mặt trẻ con đến việc trở lại đầy ấn tượng với With You. Cô đã quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường nhận được sau khi mẹ qua đời. Cô tránh xa các scandal và việc nhận nhiều dự án cùng lúc, cống hiến hết mình cho điện ảnh trong 10 năm, chứng minh bằng những nhân vật sống động như Cùng Cùng, Lý Kiên Kiên và chính Vạn Trị rằng sức sống của một diễn viên không nằm ở những chủ đề thịnh hành, mà nằm ở mỗi khoảnh khắc họ được nhớ đến. Trong khi các ngôi sao khác bận rộn tranh giành sự chú ý trên thảm đỏ và tạo tiếng vang trên các chương trình giải trí, Đàm Tùng Vận lại đi ngược lại xu hướng, cố tình biến mất khỏi tầm mắt công chúng. Trong thời đại mà sự nổi tiếng là vua, cô chọn trở thành một nữ diễn viên biến mất. Tại sao cô ấy không dựa vào hình ảnh công chúng, lại trở thành một hình tượng bất hủ trong lòng khán giả thông qua các vai diễn của mình? Khuôn mặt trẻ thơ là một vấn đề lớn của cô. Năm 15 tuổi, cô cùng một bạn học đi thử vai và bất ngờ được chọn vào vai diễn đầu tiên trong bộ phim truyền hình Sống một cuộc đời tốt đẹp, từ đó bước chân vào ngành giải trí. Năm 2007, cô vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh với hy vọng thoát khỏi cái mác cô bé. Tuy nhiên, khuôn mặt trẻ thơ lại trở thành một rào cản không thể vượt qua. Các đạo diễn luôn nói với cô rằng cô còn quá trẻ và không thể đảm nhận những vai diễn phức tạp. Sau khi vào vai Chun Gairan ngây thơ và hồn nhiên trong Cung điện Hoàng hậu, khán giả nhớ đến khuôn mặt tròn trịa của cô, nhưng không ai nhớ đến tên tuổi của cô. Trong 3 năm tiếp theo, cô đóng các vai phụ trong nhiều bộ phim truyền hình khác nhau, thường là vai cô gái nhà bên hoặc nữ sinh. Cô không thích sự nổi tiếng, công ty quản lý muốn sắp xếp cho cô tham gia các chương trình giải trí để tăng độ nhận diện, nhưng cô từ chối, nói rằng tôi cần trau dồi kỹ năng diễn xuất trước khi tốt nghiệp. Cô ấy tập trung vào việc diễn xuất, đều đặn tham gia 2 hoặc 3 bộ phim truyền hình mỗi năm. Cô ấy đã âm thầm dấn thân vào nghề diễn gần 10 năm, đều đặn tham gia 2 hoặc 3 bộ phim mỗi năm, từ vai đệ tử tập sự trong phim cổ trang đến vai cô gái nhà bên trong phim hiện đại, từ vai người hầu gái trong phim cổ trang đến vai diễn khách mời trong phim thành thị. Các vai diễn của cô chủ yếu là vai phụ, thời lượng xuất hiện trên màn ảnh hạn chế và hiếm khi có tên tuổi đáng nhớ. Trong khi những người khác bận rộn tham gia các chương trình giải trí để được biết đến rộng rãi hơn và mua các chủ đề đang thịnh hành để duy trì sự nổi tiếng, cô ấy vẫn là một người ngoài cuộc, tránh scandal, không nhận nhiều dự án cùng lúc và hiếm khi cập nhật mạng xã hội. Thỉnh thoảng, cô ấy đăng ảnh bữa ăn trên phim trường với những chú thích đơn giản như đang làm việc hoặc đã xong. Trong thâm tâm, cô ấy tin rằng với tư cách là một người mới tốt nghiệp, trước tiên cô ấy phải trau dồi kỹ năng diễn xuất của mình. Ngay cả vai diễn nhỏ nhất cũng phải được hiểu thấu đáo. Kịch bản của cô ấy đầy ắp những ghi chú chi tiết và cô ấy thậm chí còn học thuộc lời thoại của các bạn diễn. Cha mẹ cô chưa bao giờ gây áp lực buộc cô phải nổi tiếng, luôn nói rằng cứ từ từ thôi, khả năng diễn xuất của con rồi sẽ được công nhận. Một sự tự tin giúp cô luôn giữ được sự bình tĩnh và điềm đạm. Trong khi những người khác đang cố gắng thu hút sự chú ý, cô ấy đều đặn tham gia hết dự án này đến dự án khác, giống như một cái cây lặng lẽ bén rễ trong góc. The Best of US, sự trỗi dậy và những tranh cãi. Năm 2016, một cơ hội bất ngờ đến với cô. Nữ diễn viên chính ban đầu của bộ phim truyền hình With You đã rút lui vì từ chối cắt tóc ngắn. Đạo diễn nhớ đến Đàm Tùng Vận, người luôn có vẻ hiểu rõ kịch bản, và đã chọn cô vào vai Câng Câng ngay lập tức sau buổi thử vai. Không ai ngờ rằng bộ phim truyền hình tuổi trẻ kinh phí thấp này lại trở thành một hiện tượng bất ngờ trong năm đó, đạt rating 8.9 trên Double. Câng Câng và Yêu Hoài trở thành cặp đôi quốc dân, và Đàm Tùng Vận nổi tiếng, được khán giả mệnh danh là mối tình đầu quốc dân, với người dân xin chữ ký của cô trên đường phố. Nhưng sau đó, những tranh cãi đã theo sau. Ở tuổi 25, việc vào vai một nữ sinh trung học đã gây ra nhiều chỉ trích vì cố gắng trông trẻ hơn. Người hâm mộ của Lưu Hao-ran cảm thấy cô quá lớn tuổi để sánh đôi với em trai mình, và giới truyền thông viết rằng vẻ đẹp trẻ con sẽ không kéo dài, cùng lắm chỉ là nổi tiếng trong thời gian ngắn. Cô không bao giờ phản hồi, chỉ nói trong các cuộc phỏng vấn, vai diễn là vai diễn, tôi là chính tôi, trước khi ngay lập tức nhận một vai diễn trong một bộ phim cổ trang, vào vai một góa phụ có con. Cô cố tình nhuộm da và không trang điểm, vẫn miệt mài nghiên cứu kịch bản đến tận khuya trên phim trường. Ngày 31 tháng 12 năm 2018, ngay sau khi đăng chúc mừng năm mới trên Weibo vào đêm giao thừa, cha cô đột ngột gọi điện, giọng ông run run, mẹ con bị xe tông. Cô vội vã trở về quê nhà từ phim trường đêm đó, trải qua 7 ngày 7 đêm trong phòng chăm sóc đặc biệt cùng mẹ. Mẹ cô phải thở máy chỉ để nhận được tin mẹ đã qua đời. Tài xế Ma Minh Hồng đã lái xe trong tình trạng say xỉn và phóng nhanh tông vào mẹ cô đang đi bộ bên vệ đường. Bà qua đời sau khi được đưa đến bệnh viện. Những lời cuối cùng của bà là: đừng nói với Yuin, hãy để con bé tập trung vào diễn xuất. Tại đám tang, cô mặc toàn đồ đen, đôi mắt sưng húp.
Khi truyền thông chụp ảnh cô ở bên cạnh cha mình, một số người ngay lập tức cáo buộc cô diễn kịch. Điều đáng sợ hơn nữa là gia đình của thủ phạm không những không xin lỗi mà còn đưa ra những tuyên bố như mẹ cô ấy không nhìn đường và người nổi tiếng có tiền, chỉ cần trả một ít tiền là xong. Cô đã hủy bỏ tất cả các công việc của mình. Luật sư khuyên cô rằng một thỏa thuận riêng sẽ giúp cô nhận được nhiều tiền bồi thường hơn, nhưng cô lắc đầu. Tôi không muốn tiền, tôi muốn hắn ta phải vào tù. Vụ kiện kéo dài gần 2 năm. Năm 2020, tòa án tuyên án Ma Minh Hồng 6 năm tù vì gây tai nạn giao thông và yêu cầu anh ta bồi thường 1,34 triệu nhân dân tệ. Vào ngày nhận được phán quyết, cô đã quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường cho một quỹ cứu trợ tai nạn giao thông, nói rằng số tiền này quá nóng để giữ. Nhưng sau đó, tin đồn bắt đầu lan truyền trên mạng rằng cô ấy lợi dụng cái chết của mẹ để PR và cô ấy quay lại làm việc ngay sau khi bồi thường, bất hiếu. Thậm chí cả những bức ảnh cô đến thăm mộ mẹ cũng bị cáo buộc là gian dựng. Cô chỉ nhắc đến chuyện này một lần trong một cuộc phỏng vấn. Ước nguyện lớn nhất của mẹ tôi là tôi diễn xuất tốt, tôi không thể làm mẹ thất vọng. Sau khi nói xong, cô cúi đầu lau nước mắt và không bao giờ nhắc đến chuyện đó nữa. Sau đó, cô giảm bớt các lần xuất hiện trước công chúng, chỉ thảo luận về các vai diễn của mình trong các cuộc phỏng vấn và không cập nhật mạng xã hội trong 6 tháng. Phim trường trở thành nơi cô dành nhiều thời gian nhất, cô chủ động biến mất để tập trung vào các dự án mới. Phim trường trở thành nơi cô dành nhiều thời gian nhất, cô ấy từ chối tất cả lời mời tham gia các chương trình giải trí, chỉ nhận lời phỏng vấn liên quan đến vai diễn của mình và chỉ mỉm cười, tránh né những câu hỏi về đời tư. Cô ấy chỉ cập nhật mạng xã hội mỗi 6 tháng một lần, với nội dung gồm những bức ảnh hậu trường từ phim trường, kèm chú thích đơn giản là hôm nay là một ngày tốt lành để bắt đầu làm việc. Khi bộ phim Go Ahead phát sóng năm 2020, cô vào vai nữ sinh trung học Lee Chiên Chiên. Khán giả bình luận, cô ấy vẫn có khuôn mặt trẻ con, nhưng đôi mắt kể lên nhiều điều. Đây là lần đầu tiên cô thể hiện sự trưởng thành trong một vai diễn. Năm 2021, cô thử thách bản thân bằng cách vào vai một quý bà thời xưa trong The Sword and the Brocade. Đứng đó trong bộ sườn xám giản dị, biểu cảm của cô truyền tải sự điềm tĩnh của một người phụ nữ quyền lực và không ai còn gọi cô là nữ diễn viên trẻ chuyên nghiệp nữa. Khi bộ phim You Are More Beautiful Than Starlight phát sóng năm 2023, một số bộ phim truyền hình nổi tiếng khác cũng được phát sóng cùng thời điểm. Vai diễn Di Sinh, một người mới vào nghề của cô dựa vào diễn xuất tự nhiên hơn là cốt truyện kịch tính, vượt xa sự kỳ vọng và trở thành một hiện tượng bất ngờ trong năm đó. Đầu năm 2025, 3 bộ phim truyền hình của cô được phát sóng liên tiếp. Trong Sao Seo Sao, cô đóng 2 vai, một là Ajuan, một thầy thuốc lang thang với vẻ hoang dã khi mang giỏ thuốc đi khắp núi, vai còn lại là Sen Yu, một cung nữ, đứng trong cung điện với y phục hoàng gia. Ánh mắt cô toát lên vẻ bình tĩnh đầy tính toán. Khán giả bình luận, cùng một khuôn mặt, nhưng cảm giác như hai người khác nhau. Trong Sao Mi Mountain and Sea Sao, cô vào vai Phang Wan Chư, từ một cô gái 16 tuổi bỏ học làm việc trên núi trở thành một người phụ nữ 30 tuổi sáng lập một công ty nông sản. Máy quay theo sát cô ấy từ những bước chân đơn giản với đôi giày vải vá víu cho đến khi xuất hiện trên bàn đàm phán với đôi giày cao gót. Vẻ ngây thơ thời trẻ dần biến thành sự tự tin. Sao Lan Siang Rugu sao còn thú vị hơn. Ban ngày, cô là một bà chủ cửa hàng thêu thùa dịu dàng, còn ban đêm, cô khoác lên mình bộ đồ đen để trở thành một người môi giới tình báo. Quay 2 cảnh liên tiếp, cô luyện tập biểu cảm mắt trước gương, làm chủ sự chuyển đổi tinh tế từ dịu dàng sang sắc bén trong từng ánh nhìn. Khi đạo diễn hô, cắt, cả đoàn làm phim đều im lặng. Những năm gần đây, cô ấy duy trì cách tiếp cận nhất quán, quay 2 hoặc 3 bộ phim truyền hình mỗi năm, tránh các dự án trùng lặp hoặc thay đổi bối cảnh quay, và ở lại trường quay càng lâu càng tốt. Thỉnh thoảng, cô ấy đăng ảnh kịch bản lên mạng xã hội với chú thích vai diễn mới. Trên trường quay, trong các cuộc phỏng vấn, cô ấy chỉ thảo luận về các vai diễn của mình. Khi được hỏi làm thế nào để duy trì sự nổi tiếng, cô ấy chỉ mỉm cười và nói mọi người sẽ xem khi chương trình phát sóng, trong khi các ngôi sao khác gây sốt trên mạng xã hội vì vẻ ngoài thảm đỏ hay những khoảnh khắc trên chương trình giải trí. Tên tuổi của cô chỉ xuất hiện trong các cuộc thảo luận về nhân vật mà cô thủ vai, cảnh khóc của nhân vật mới do Đàm Tùng Vận thủ vai thật tuyệt vời. Hành trình khởi nghiệp của Phang Wan Chư rất chân thực, trong khi những người khác bận rộn duy trì sự nổi tiếng, cô ấy giống như một sinh viên cần mẫn nộp bài tập, tham gia hết dự án này đến dự án khác, kết nối với khán giả thông qua các vai diễn của mình. Một tài năng khiêm tốn nhưng kiên trì, khán giả gọi cô là người hùng thầm lặng, các nhân vật của cô nổi tiếng hơn cả chính cô. Trong khi những người khác bận rộn tranh giành các chủ đề thịnh hành và sự xuất hiện trên thảm đỏ, cô ấy lại ở trên phim trường để xem lại kịch bản, nghiên cứu tỉ mỉ từng vai diễn, từ những người hầu gái nhỏ đến các nhân vật chính. Các cuộc phỏng vấn chỉ tập trung vào bộ phim, cô ấy không bao giờ đề cập đến đời tư của mình, và các cập nhật trên mạng xã hội của cô chỉ một lần mỗi 6 tháng, thường là những hình ảnh hậu trường từ phim trường. Cô ấy dành sự nổi tiếng của mình cho các vai diễn, gặp gỡ khán giả với hết dự án này đến dự án khác.
Giờ đây, khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, người ta nghĩ đến Cùng Cùng, Lý Kiên Kiên và Chính Vạn Chỉ, chứ không phải tên cô ấy trên các bảng xếp hạng xu hướng. Hóa ra sức sống của một diễn viên không nằm ở các danh sách xu hướng, mà ở vai diễn của họ không cần phải cố gắng gây chú ý, họ vẫn có thể trở thành những hình tượng bất hủ trong lòng khán giả. Đây có thực sự là Đàm Tùng Vận, cô ấy đã tự mình phá vỡ định kiến cô gái ngọt ngào. Từ vẻ sắc sảo lạnh lùng của mái tóc công chúa màu xanh mờ đến sự đối lập ngọt ngào và cá tính của mái tóc gợn sóng cổ điển, Đàm Tùng Vận đã sử dụng hai diện mạo lột xác để phá vỡ định kiến cô gái ngọt ngào, thể hiện những khả năng vô hạn của một nữ diễn viên ngoài 30 tuổi. 8 tiếng tẩy và nhuộm tóc là một nghi lễ, nhưng cũng là lời tuyên bố giải phóng bản thân khỏi những vai diễn cố định. Nếu phải nói đến một ví dụ đột phá, ngoạn mục trong ngành giải trí Trung Quốc thì Đàm Tùng Vận đã cho ra câu trả lời hoàn hảo chỉ trong hơn một tháng cuối năm 2025. Hãy cùng nhìn lại sự lột xác của So Nghia với cô nàng Kim Trâm hôm nay. Từ kiểu tóc bóp ngắn màu xanh mờ cực chất khiến mọi người phải thốt lên, không thể nhận ra, đến kiểu tóc gợn sóng cổ điển được cư dân mạng ca ngợi là búp bê Barbie ngoài đời thực. Hai diện mạo mang tính cách mạng này không chỉ là một cuộc cách mạng về ngoại hình, mà còn là sự định hình lại hoàn toàn phong cách diễn xuất và nhận thức của công chúng về cô. Câng câng, với kiểu tóc bóp đặc trưng mà chúng ta luôn nhớ đến đã trải qua một sự biến đổi ngoạn mục. Tháng 11 năm 2025, kiểu tóc bóp ngắn màu xanh mờ, một cuộc cách mạng thị giác về sự sắc sảo ẩn giấu trong vẻ mềm mại. Ngày 2 tháng 11, trên thảm đỏ lễ trao giải thiết kế Wallpaper China, khi Đàm Tùng Vận xuất hiện trong chiếc váy cúp ngực đính sequin đen của Jun Bayang Jung, mọi ánh mắt đều đổ dồn vào kiểu tóc bóp ngắn màu xanh mờ của cô. Đây không chỉ đơn thuần là nhuộm tóc, để đạt được màu xanh lam nhạt hoàn hảo, nhà tạo mẫu tóc đã tỉ mỉ tạo nên kiểu tóc này với 8 tiếng tẩy tóc và 3 lần tẩy. Kiểu tóc cắt ngắn đặc trưng làm nổi bật đường nét khuôn mặt khéo léo, làm mềm mại vẻ ngoài trẻ trung của khuôn mặt tròn trịa. Màu xanh lam dịu nhẹ và những đường cắt sắc sảo kết hợp tạo nên vẻ đẹp, mềm mại trong sắc sảo, bên dưới vẻ ngọt ngào là sự lạnh lùng và sắc sảo rõ rệt. Quả nhiên, hashtag thăng THISISACTUALLYTANSONGYUN thăng ngay lập tức lan truyền mạnh mẽ, thu hút hơn 100 triệu lượt xem chỉ trong một ngày. Hơn 80% bình luận thể hiện sự hoài nghi và kinh ngạc. Điều này tạo nên sự tương phản rõ rệt với hình ảnh câng câng, ngọt ngào và đáng yêu trong phim With You, kéo dài suốt một thập kỷ. Cuộc cách mạng hình ảnh này cũng chính xác là cách quảng bá cho bộ phim truyền hình sắp ra mắt của cô, Seo, trong đó cô vào vai một nữ anh hùng giả tưởng không theo khuôn mẫu, và mái tóc xanh này là điềm báo hoàn hảo cho bản chất nổi loạn và phóng khoáng của nhân vật. 2 tháng 12 năm 2025, búp bê sóng sự tiến hóa tối thượng của vẻ ngọt ngào và sang trọng cổ điển, ngay khi công chúng vẫn còn choáng váng trước mái tóc xanh của cô. Vào ngày 11 tháng 12, Đàm Tùng Vận lại tung ra một bom tấn phong cách khác để thông báo về buổi gặp gỡ người hâm mộ. Yun Quang Tong Sinh, mái tóc vàng nhạt, bồng bềnh, gợn sóng, mỏng manh và lãng mạn như búp bê, kết hợp với chiếc váy đen nhỏ cổ điển, những lọn tóc xoăn ôm trọn khuôn mặt búp bê của cô, trong khi đôi môi đỏ mọng và đôi bông tai kim cương lấp lánh bổ sung cho nhau, tạo nên vẻ quyến rũ kép vừa sống động và duyên dáng, vừa cổ điển tinh tế. Cả mạng internet bùng nổ trong sự phấn khích, gọi cô là búp bê Barbie ngoài đời thực, và hashtag WavyDoll nhanh chóng đứng đầu các tìm kiếm thịnh hành. Số lượng đặt chỗ cho buổi gặp gỡ người hâm mộ của cô trên một nền tảng duy nhất nhanh chóng vượt quá 3.000, với tiếng kêu đồng thanh của người hâm mộ: hãy hàn kiểu tóc này vào đầu cô ấy đi. 3. Ý nghĩa sâu sắc hơn, không chỉ là vẻ ngoài, đây là tuyên ngôn về sự không xác định. 2. Sự biến đổi, táo bạo của Đàm Tùng Vận từ lâu đã vượt ra ngoài phạm vi thời trang, trở thành một hình mẫu quý giá cho sự biến hóa của các nữ diễn viên. 1. Biểu tượng của sự biến đổi ngoại hình. 8 giờ tẩy và nhuộm tóc, một kiểu tóc cắt ngắn sắc sảo như công chúa bản thân chúng đã là một nghi lễ mạnh mẽ. Giống như những lưỡi dao sắc bén, chúng chủ động cắt đứt sự liên tưởng đến cô gái ngọt ngào vĩnh cửu. Kiểu tóc trở thành tuyên ngôn trực tiếp nhất, khuôn mặt tròn không còn là giới hạn đối với các vai diễn, mà là một bức tranh vô cùng linh hoạt. 2. Sự chiến thắng của thẩm mỹ mâu thuẫn, cô ấy đã nắm bắt chính xác sự mâu thuẫn, vẻ ngọt ngào của khuôn mặt tròn trịa, sự mát mẻ của kiểu tóc công chúa, sự ngây thơ của khuôn mặt trẻ thơ, sức quyến rũ của những lọn tóc bồng bềnh. Sự tương phản này không những không lạc lõng mà còn mở ra một con đường phong cách mới độc đáo dành cho các nữ diễn viên trên 30 tuổi, ngọt ngào mà không xến xúa, mát mẻ mà không khắc nghiệt. 3. Tính liên văn bản giữa vai diễn và cuộc sống, từ người phụ nữ quyền lực điềm tĩnh trong sao Lan Xiang Rugu sao đến người phụ nữ trẻ cá tính trong sao Seo sao. Sự đa dạng trong các vai diễn và những bước đột phá trong hình tượng của cô tạo nên một tính liên văn bản mạnh mẽ. Cô ấy đang chứng minh qua hành động của mình rằng sức sống của một diễn viên nằm ở việc liên tục phá vỡ những vỏ bọc có sẵn do thế giới bên ngoài áp đặt lên họ. Bài học lớn nhất chúng ta có thể học được từ sự chuyển mình
của Đàm Tùng Vận là những bước đột phá thực sự không bao giờ đến từ việc tuân theo các nhãn mác mà đến từ việc dũng cảm xé bỏ chúng và sau đó ghép chúng lại từng mảnh để tạo nên một bản thân rộng lớn hơn. Cô ấy không còn chỉ là cô gái ngọt ngào, Đàm Tùng Vận nữa. Cô ấy lạnh lùng và thanh lịch, cổ điển, đa diện và quan trọng hơn cả là Đàm Tùng Vận, một người khó có thể định nghĩa. Sự chuyển mình này diễn ra một cách ngoạn mục và đúng thời điểm.